Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi thứ 42. Buổi hôm trước là mình đã hướng dẫn các bạn render setting ngoại thất ban ngày và ban đêm trong Enscape rồi. Thì buổi hôm nay thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn render ngoại thất ban ngày. Nhưng mà ban ngày hôm nay nó sẽ khác cái ban ngày buổi hôm trước là nó hơi khó hơn một xíu. Buổi hôm trước là chúng ta làm về ban ngày trời trong xanh, không có ám vàng, nắng gắt thì nó dễ làm, nó rất là dễ làm. Nhưng mà buổi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn render setting ánh sáng ban ngày mà buổi chiều, mặt trời thấp, ánh sáng nó ám vàng. Thì cái HDRI nó là cái nào? HDRI nó là cái này. HDRI nó là cái này. Đó. Ban chiều mặt trời tầm chưa có lên cao lắm, mặt trời ở tầng thấp một xíu, bầu không khí thì nó bị hơi đục một xíu, nó ám vàng. Thì cái HDRI này nó nằm trong cái bộ HDRI khác. Ở trong này nó có cái bộ này thì nó có rất nhiều HDRI. Trong đấy là HDRI xanh này, trời trong xanh này. Trời trong xanh này, nhưng mà cái trời trong xanh thì mình hướng dẫn rồi. Ở trong này thì mình sẽ tìm một cái dạng khác để mình hướng dẫn, mình làm video hướng dẫn cho nó khác lạ, và nhìn cái công trình nó hay hơn. Trong cái bộ này nó cũng có cái bộ thứ hai này thì nó cũng có cái trời ban đêm nha các bạn, cũng có trời đêm, cũng có trời đêm đầy đủ hết, ban ngày ban đêm đầy đủ hết, ban ngày ban đêm đầy đủ hết. Rồi thì mình sẽ sử dụng các HDRI này để mình render cái công trình đấy. Công trình đấy sau khi render thì nó như thế này. Mặt trời nó tầm thấp, nó chiếu hướng này. Phía này thì mình cho nó tối xíu, phía này thì cho nó sáng lên. Thì mình lấy sáng, mình lấy cái mặt này. Còn cái mặt này thì mình cho nó cái màu nó tối hơn, nó sậm hơn. Thì cái HDRI ban chiều này nó có một cái hay đó là cái vùng tối của nó không có quá tối. Nó không giống như cái HDRI mà trời trong xanh, trời ở trên cao. Buổi trưa thì cái vùng tối thường nó rất là tối. Thì những cái công trình mà dạng góc xéo như thế này này, bạn lấy hai cái mặt trước và mặt sau bên hông luôn. Thì mặt trước các bạn cho nó ánh sáng nó đổ lên, mặt sau bạn cho ánh sáng nó đổ bóng thì bạn dùng những cái HDRI ban chiều bạn render góc xéo rất là đẹp. Nó là đẹp hơn, nó sẽ đẹp hơn cái HDRI kia, nhưng mà theo mình như vậy. Nhưng mà thường những cái công trình mà dạng góc xéo như thế này mà hai mặt tiền như thế này thì thường mình sẽ sử dụng HDRI này. Mình sử dụng HDRI này bởi vì tổng thể cái không gian xung quanh mình không có tối, cái bóng đổ nó không có tối, cái bóng đổ của nó sầm thôi chứ không có tối. Mình chỉ cần mà tăng cái vùng shadow lên nữa là cái bóng đổ mình nó không có tối, thì bài của mình ra nó tự nhiên nó đẹp, mình lưu ý nha. Cái HDRI ban chiều thì mình đối với mình thì mình hay sử dụng để render những cái dạng công trình hai mặt tiền như thế này. Thứ hai là bóng đổ nó bệt dài nữa, thì chụp góc xéo nó rất là đẹp nha các bạn, chụp góc xéo rất là đẹp. Rồi cái công trình này là cái công trình gì? Công trình này là công trình thiết kế của Decor, công ty Decor. Mình thấy nó đẹp, mình thấy nó cái hình khối nó cũng lạ, cho nên là mình dựng lại để mình làm cho cái buổi video hướng dẫn video này. Cho nên thiết kế này là của Decor nha các bạn. Các bạn muốn xem thì các bạn lên trang chủ của công ty, các bạn sẽ thấy. Ở công trình này thì sau khi mà dựng xong hai bên thì mình cũng có hai cái nhà để mình làm bao cảnh. Phía trước hai cái nhà thì mình cũng dựng ít cái cây để mình cho nó có mảng xanh một xíu, trước cái công trình của mình thì mình cũng có dựng một cái cây. Cái cây này mình cho thân nhỏ, lá nhỏ thôi. Còn phía xa thì mình có cái dựng vài cây dừa để nó có cây dừa để nó có cái mảng xanh ở hai góc này. Thường mà khi render ngoại thất thì hai cái bên cạnh sát của cái mép này thì mình thường theo bố trí cái hai cây. Rồi trên sân thượng thì mình trồng một cái cây tiểu cảnh thôi, cây tiểu cảnh trên sân thượng thôi. Phía đối diện thì mình dựng một cái hàng cây để cho công trình của mình nó có bóng đổ ở trên cái kính.
Giống như cái bài trước thôi, mình cũng dựng một cái hàng cây. Rồi bây giờ đi vào setting. Đi vào setting. Phía trước đây mình có những hàng cây bụi nha các bạn. Setting này là mình đưa về mặc định này, chưa có thiết lập gì hết nè. Giống như cái bữa hôm trước thôi. Đầu tiên là mình vào mình để góc cam cái quên mình cái vị trí đứng nhìn công trình là bạn tự thiết lập nha. Mình cái này mình không có nói nữa, tự thiết lập. Còn cái kích thước bức ảnh thì đầu tiên mình vào mình chỉnh kích thước bức ảnh trước. Mình cho chiều cao nó nhiều hơn chiều rộng. Rồi 3000 4000 này, 3000 4000. Cái này là vị trí lưu của cái file ảnh xuất. Còn cái này là cái tự động đặt cái tên của cái file ảnh. Mỗi lần bạn lưu tự động bạn không cần phải đặt tên lại, nó sẽ tự đặt tên. Rồi bạn qua cái mục main, cái mục output là xong nha, bạn qua cái mục main nha. Bạn kéo cái này lên, mát giùm mình. Bạn kéo cái độ tụ về, cái độ hút cam về. Bạn đưa cái này về 2 điểm tụ cái đã này, cho nó đứng công trình cái đã, cạnh đứng nha. Bạn kéo cái này về. Rồi tầm này mình thấy được rồi này. Cho nó to nữa. Rồi mình cho 58 đi. Mình cho 58 đi. 58, 59, 60 gì đều được, tùy bạn. Cái này nó tùy vào cái yêu cầu của mỗi người thôi. Cái outline này mình cho nó không nha các bạn. Mình không có cho 1. Đối với công trình trời nắng gắt thôi mình mới cho 1 thôi. Còn là những cái công trình mà dạng như thế này thì mình cũng để không luôn. Tại vì cái không gian này mà cái đường cạnh nó nét lên nhìn nó kỳ lắm. Nhìn nó kỳ lắm. Rồi cái phơi sáng thì mình để nó auto này. Cái này mình đưa về không luôn. Cái volume này, cái quần mờ của phát sáng đưa nó về không luôn. Hay bạn để 30 gì cũng được, 20 gì cũng được, cho những cái này nó có cái quần mờ phát sáng này. Đưa về không luôn, Rồi qua tới cái mục bầu cái không khí này, cho nó về không luôn. Cái night sky ban đêm cho nó về không luôn. Rồi mấy cái này dễ mặc định hết, chưa có đụng chạm gì bây giờ này. Tiếp theo này mình load cái HDRI vào. Mình load HDRI hồi nãy vào cái này nè. Load vào. Sau khi mình đợi xíu, sau khi bạn load vào này, bạn đồng bộ một mặt trời. Rồi nhiệm vụ tiếp theo sau khi bạn load vào bây giờ là bạn phải quay cái hướng của cái mặt trời. Bạn quay. Bạn từ 0 tới 365 độ bạn rà. Bạn coi cái nào nó đẹp là bạn dừng. Cái đoạn này là xấu này, bỏ qua này. Đoạn này là xấu, bỏ qua này. Cái đoạn này nó sáng đều cả hai phía này, bỏ qua luôn. Nó sáng đều hai phía, bỏ qua luôn. Bạn kéo lên. Rồi bắt đầu vô cái ngưỡng này, mà thấy cái này nó sáng, cái này nó bắt đầu tối này. Bầu trời nó tối quá, kéo qua. Rồi cái đoạn này đẹp này đó, cái đoạn này đẹp này, cái đoạn này là từ 76 này. Cái này nó cháy nè. Cái này bầu trời nó tối quá. 76 cho nó dịu một xíu. Rồi 76 với tới nó dịu này. Rồi 76 tới 65 này. 61 nó cháy. Rồi 66 này, 65 này. Có nghĩa là từ 65 tới 76 này. 66 tới 76 này là bạn thấy nó ok đúng không? Thì bạn lấy trung bình của nó là bạn cho nó 170 đi. Rồi đẹp luôn. Đẹp luôn. Bạn thấy không? Có nghĩa là bạn khi mà bạn kéo cái này á, khi bạn kéo cái này á, bạn xác định là nó có một cái khoảng là nó sẽ đẹp. Ví dụ như bây giờ cận trên nó là 175, cận dưới nó là 165, thì bạn lấy trung bình cho mình là 170 thì nó sẽ đẹp. Có nghĩa là khi bạn kéo bạn sẽ xác định cái khoảng nào á mà cái HDRI này nó chiếu bạn thấy ổn, thì bạn xác định cái khoảng đó xong rồi bạn xác cái điểm cận trên cận dưới. Nếu bạn kéo xuống nữa thì màu của nó nhạt. Bạn kéo lên trên nữa thì màu của nó bắt đầu là nó cái bóng đổ của nó không đẹp nữa. Thì bạn dừng ở hai ngưỡng đó, bạn lấy cho mình giữa. Ví dụ như mình kéo mình xác định là 75 đến 60 là mình thấy ổn. Trong cái khoảng đấy thì mình lấy trung bình là 170 là mình dừng.
Rồi vậy thôi, 170 cho 171 đi, cho cái bóng này nó sáng xíu. Rồi 171. Tiếp theo nữa là bạn giữ cái này mặc định, bạn kéo thử cái sinh về xuống này. Nhạt rồi. Cháy nè. 58, 57 là 56 là bắt đầu nó xuống nè. Quá 70 vào nó cháy nè, mình cho nó 65 đi. Ở ngưỡng nữa mình cho nó 65. Rồi, đó, đẹp, 65 rồi đó. Sau khi bạn kéo cái này về bạn thấy ổn rồi đó, bạn tắt cái đồng bộ đi. Bạn tăng cái này lên 51. Bạn tăng nó lên 52. Rồi 52 cháy, bạn tăng 51, bạn giữ nguyên. Rồi, đó. Thì 3 bước vậy thôi. Đầu tiên á là giữ cái này mặc định, kéo cái vị trí cái HDRI về đúng cái vị trí mà cái bóng nó đổ, cái hướng sáng hướng chiếu mà bạn cảm thấy phù hợp. Bạn chọn cái nó một cái khoảng, sau đó bạn lấy trung bình giữa khoảng đó là ok. Sau đó là bạn qua cái mục Scene Brightness, bạn cũng kéo cái thông số HDRI về. Cái HDRI này á, tùy vào cái cách mà người ta phơi sáng của cái ánh sáng mặt trời, cho nên những cái HDRI trừ cái ánh sáng ban ngày trời nắng thôi thì nó nằm ở ngưỡng là tầm khoảng cỡ 35-40 đổ lại thôi. Nhưng mà những HDRI đặc biệt kiểu này á, thì cái ánh sáng của nó khác lắm, nó không có giống những cái ánh sáng kia, cho nên mình mới nói là nó sẽ lạ hơn những cái ánh sáng ban ngày mà trời nắng gắt. Trời nắng gắt đa phần là mình thấy nó cái cách mà kéo cái sinh nó y chang nhau nó ngưỡng từ 2 mấy cho tới 3 mấy nhưng mà những cái HDRI đặc biệt mà ban chiều á, cái ánh sáng của nó bạn phải cảm nhận bằng cái HDRI thực tế chứ nó không có giống nhau đâu. Tại vì tùy vào cái độ cái ánh sáng mà cái người mà làm ra cái HDRI người ta thiết lập nữa. Như cái này là mình kéo về 65 là mình thấy ổn nè, nó nằm ở dưỡng từ còn 60 cho đến 75, thì mình tới mình 70 cho đến mình tới 65 là mình dừng, là mình cảm thấy ổn. Rồi, bạn kéo cái này mình tăng 51, giống như cái khác, giống như cái trước thì cái ánh sáng của cái bầu trời mình cũng tăng lên xíu. Tăng lên xíu. 63 luôn, 23 luôn. Thường là cái này đối với ánh sáng ban ngày mình sẽ tăng lên một xíu, tăng lên 200-300 gì đấy, tùy vào các HDRI. Cái ánh sáng của preview trong Enscape nó là một chuyện, nhưng mà thường khi bạn render ra thì cái màu nó sẽ tối lại nha các bạn. Ví dụ như ánh sáng này bạn review này bạn thấy nó sáng như thế này nè, nhưng mà khi bạn render chắc chắn là nó sẽ tối xuống một xíu. Ánh sáng này ví dụ bạn cho 100% đi, thì khi bạn render ra cái ánh sáng nó chỉ còn là khoảng cỡ 93 hoặc là 92 thôi. 93 hoặc là 92 thôi. Trong cái ngưỡng tầm khoảng từ 90 tới 95, nó giảm khoảng cỡ 5 tới 10%. Cho nên là khi mà setting ánh sáng review đối với ngoại thất bạn nên cho nó sáng một xíu, để khi mà render nó ghim cái màu nó tối lại là vừa. Nó ghim màu nó tối lại là vừa, chứ bạn đừng có cái render đây bạn thấy ánh sáng nó vừa đủ thôi, nhưng mà khi bạn render ra chắc chắn là nó sẽ tối lại một chút Cho nên thường là khi mà setting ánh sáng ngoại thất bạn cho nó sáng một xíu, để mà khi render chắc chắn nó sẽ ghim xuống. Hầu như mình thấy nó sẽ bị vậy. Chứ nó không phải render review dày là render nó đây là dày nha các bạn. Đa phần nó ảnh render nó sẽ tối đi một chút, nó tối đi khoảng 5 tới 7% cái ánh sáng mà bạn review. Rồi bạn tăng cái này lên rồi, cái này xong rồi này, cái này cũng xong rồi nè. Cái shadow bạn để 50% đi, tại vì cái này là bóng đổ nó dài mà nó vệt dài mà, cho nên đừng có tăng cho nó nét, mình cứ để 50% đi. Đối với những cái ban chiều như thế này. Cái này cũng xong rồi nè, cái này cũng xong rồi nè. Giờ qua tới cái image. Giờ cái image đây, blom đây mình để cho nó 320 để nó rực cái này. Blom này, cái này là mình giữ nguyên nha, mình ít cái chỉnh cái này. Cái nhiệt độ màu này mình khử vàng xíu, đối với những cái này nó hơi ám vàng. Kéo lên. Nó nhạt rồi, kéo nó còn cỡ 71, 71 đi. 7100 đi. Đó, bạn khử vàng cho nó một xíu. Còn thôi bạn để cho nó 7000 đi, cho nó ám vàng một xíu đẹp hơn. Rồi. Cái highlight này nè, mình thấy cái này nó cũng không có quá cháy, mình giữ nguyên luôn đi. Thì render cái này nó ghim xuống cũng nữa là vừa. Nhưng mà cái shadow nè, bạn thấy cái này nó hơi tối không? Cái này nó hơi tối không? Đối với cái render ánh sáng ban chiều thì mình nên cho cái vùng tối với vùng sáng đừng có lệch nhau quá nhiều. Đừng lệch nhau quá nhiều. Thì bây giờ mình kéo cái này tăng cái ánh sáng ban ngày trời nắng gắt thì mình thường là 30, nhưng mà cái này thường mình kéo cao hơn.
Rồi mình cho nó 60. Zoom lại cho cây nó đổ đó. Review nhiều lúc là cây đồ vậy nó không có cho hiển thị để nó nhẹ bớt á, nhưng mà một lúc bạn cận cảnh này đó, bạn thấy phía đầu có cây này đó, bạn kiểm tra, nhưng mà lúc mà khi render ra thì nó sẽ hiện cho các bạn đó, đẹp rồi đó. Bạn đợi xíu là mà còn mà đó, cái vùng tối nó vẫn tối quá, mình tăng cho nó lên 65 luôn. Cái này thì tùy con mắt bạn nha, chút nữa là bạn render test ra rồi bạn tăng chỉnh cái này, mà thường cái này tầm khoảng cỡ 75 đổ lại, 80 đổ lại thôi, chỉ ít khi nào tăng mát lắm. Để nó thấy cái vật liệu, nó còn thấy cái vật liệu, còn thấy cái map hiển thị của nó để qua Photoshop mình chỉnh. Chứ bạn để nó tối quá, qua Photoshop bạn kéo nó mất đi cái bề mặt, đâu có chỉnh được nữa. Cho nên cái này bạn kéo lên một chút để cho những cái vùng này nó vẫn còn thấy được cái bề mặt, nó vẫn còn thấy được những cái khe này. Để qua Photoshop mình chỉnh cái vùng tối lên nữa là nó đẹp, tăng cái độ nét lên chút nữa là nó đẹp. Rồi setting ánh sáng buổi chiều thì nó như vậy thôi. Setting ánh sáng buổi chiều nó như vậy thôi, đơn giản. Nó cũng cần cái sự phối hợp giữa ba cái thông số này. Cái cường độ HDRI là 1, cái cường độ của sinh là 2 và cái độ phơi sáng là 3. Thì cũng giống như cái bài trước thôi. Quy trình là gì? Thứ nhất là lót HDRI vào, giữ cái này mặc định, kéo cái hướng chiếu của mặt trời về cái vị trí mà bạn thấy đẹp, cái bóng đổ mà bạn thấy đẹp, vùng tối vùng sáng mà bạn thấy đẹp. Vùng tối vùng sáng mà bạn thấy đẹp, bạn kéo về, bạn xác định cho nó một cái ngưỡng cận dưới và ngưỡng cận trên, thì bạn lấy trung bình cái ngưỡng đó là rồi xong. Sau đó là qua tới cái cường độ của cái mặt trời cũng vậy, bạn cũng kéo cho nó về cái ngưỡng. Sau đó là bạn chọn trung bình giữa hai ngưỡng đó là rồi xong. Sau đó bạn tắt cái auto đi. Nếu bạn tắt đi, bạn thấy nó tối bạn tăng sáng lên một xíu cho nó sáng. Nhưng mà ví dụ cái này bạn tăng lên 52 là nó cháy, thì bạn tăng lên 51 là bạn dừng. Mà bạn thấy cái bài của bạn mà nó vẫn chưa đủ sáng thì lúc đó bạn tăng cái sinh lên một xíu và bạn tăng cái cường độ HDRI lên một xíu là cái bài của bạn nó đủ sáng. Nó đủ sáng. Lưu ý là cái ảnh review này thường nó sẽ sáng hơn cái ảnh render một xíu. Thì mình nhắc lại cái chỗ này nè, cho nên là thường khi tới setting ánh sáng nội thất bạn nên cho nó sáng hơn một xíu, để mà khi mà lên ảnh render ra thì nó tối lại là vừa. Thì hai cái này nó chênh lệch đâu khoảng cỡ 95 tới 100 thì cái này hiển thị là 100 thì cái render ra nó còn cỡ 93 95. Bạn an tâm đi, cái ảnh setting cỡ này là bạn như hiển thị như thế này là bạn render ra ok rồi. Tin mình đi. Nhớ là cái outline này để không nè. Đối với ánh sáng ban chiều thì mình không có để một. Quan trọng nhất là cái chỗ này, cái volume bạn để như 20%, tại vì cái này mình có mấy cái đèn nè, cái này bắt sáng để 20% cho nó sáng xíu. Còn cái nhiệt độ màu này bạn tăng lên một xíu để cho nó khử vàng, nhưng mà nên cho nó ám vàng một xíu, tại vì những cái HDRI này mình ám vàng, render ám vàng nó mới đẹp. Cái highlight này thì coi cái công trình của mình, ví dụ như ba cái thông số này mà bạn cân chỉnh mà bạn thấy ok nó không có quá cháy nó như thế này thì bạn dừng. Bạn không cần tăng, bạn không cần giảm nữa. Nhưng mà cái shadow thì bạn cần tăng lên. Ví dụ những cái vùng này nó ban đầu này bạn để một mặc định này nó cháy đen, thấy không? Bạn tăng nó lên. Cái này ánh sáng nó mềm, cho nên bạn cứ tăng đi, nó không giống như ánh sáng trời gắt đâu. Cho nó 65 đi, 65 70 gì cũng được, thì để nó còn thấy được những cái khe, những cái rãnh này, để lúc mà qua Photoshop mình giảm vùng tối nữa là vừa. Rồi, vậy là setting. Sau như vậy là bạn render có cái bập thôi. Render thì ảnh nó ra lung linh như thế này thôi. Cái này mình hậu kỳ rất là ít, không có gì đâu. Bạn render ra nó ok mình hậu kỳ nó vừa, nó rất là ít. Mình chỉ cần mình tăng sáng cho nó lên một xíu. Rồi mình tăng cái vùng sáng, mình giảm cái vùng tối là rồi xong. Tăng cái độ nét cho nó một xíu. Đây là cái ảnh mình render này. Qua Photoshop mình chỉnh camera raw một xíu chứ không có chỉnh nhiều. Như thế này là đủ, là lụm tiền rồi, cho nên các bạn yên tâm. Rồi buổi hướng dẫn render ngoại thất ban chiều với cái HDRI buổi chiều.
Hay là để thoát buổi chiều thì mình đã hướng dẫn các bạn xong rồi. Các bước làm, quy trình làm thì mình cũng hướng dẫn xong rồi. Rồi buổi hướng dẫn ngày hôm nay đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy ủng hộ kênh nếu như các bạn thấy những kiến thức mà mình chia sẻ có ích cho các bạn. Rồi chào tạm biệt các bạn.